chào mọi người, hôm nay mình sẽ làm makeup look của BAEKHYUN cho bài hát mới Young. Mọi người cùng xem nha. Như mọi khi thì mình vẫn sẽ sử dụng kem lót đầu tiên. Và tiếp theo là kem nền Zac Ng. Tiếp theo là concealer. Rồi tiếp theo là phấn phủ. Thì hôm nay mình sẽ sử dụng phấn phủ của CMA. Thì cái loại này hồi trước giờ nó cũng đã rất là hot ở trên YouTube rồi. Mình cũng đã sử dụng qua nhiều lần rồi thì thấy nó kiểu nó rất là giữ lớp make up cho mình. Và nó còn không màu nữa, cho nên đánh lên các bạn sẽ không sợ cảm giác là mặt mình nó sẽ bị quá dày. Em nó có một cái khuyết điểm rất bụi. Rồi tiếp theo là đánh chân mày nha. Hôm nay mình sẽ sử dụng chân mày Brow Master Eyebrow Kiss của The Face Shop. Tiếp theo là mascara chân mày. Rồi đến phần mắt, đầu tiên là mình sẽ phủ một lớp nhũ vàng nhẹ hết bầu mắt. Mình sẽ tán nó hết bầu mắt luôn nha. Tiếp theo mình sẽ sử dụng màu nâu hơi cam.
sẽ đánh vô trong cái phần gò má, mình hơi tròn á, mình sẽ đánh vô cái phần gò má để cho nó nổi lên, nhìn trông có vẻ ốm như cái sữa nước mập. Sẽ đánh ở cái vùng trán thôi, kéo dài xuống mũi. Ở đây nữa và ở cằm. Son thì hôm nay mình sẽ sử dụng 3CE Mousse Recipe màu 909. Mọi người thấy thế nào? Nếu mọi người thích thì hãy nhớ bấm like, share và subscribe cho Zac nha. Và bấm chuông bên dưới nữa. Bây giờ chào tạm biệt.